Triệu Lệ Dĩnh thật xinh đẹp với phong cách mới trong buổi livestream tối nay khiến cộng đồng mạng rung chuyển. Tối nay, khi đồng hồ vừa điểm sang giờ phát sóng, không ai ngờ rằng một buổi livestream tưởng chừng bình thường lại nhanh chóng trở thành tâm điểm của cả cộng đồng mạng. Chỉ trong vài phút ngắn ngủi, cái tên Triệu Lệ Dĩnh đã leo lên top tìm kiếm, kéo theo hàng loạt từ khóa liên quan, không phải vì scandal, không phải vì một thông tin gây tranh cãi, mà đơn giản là vì cô xuất hiện. Nhưng lần này, sự xuất hiện ấy lại mang đến một cảm giác hoàn toàn khác. Khoảnh khắc mở livestream, một sự thay đổi rõ ràng. Khi màn hình livestream vừa sáng lên, hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh hiện ra trong ánh sáng dịu nhẹ. Không cần đợi quá lâu, khán giả đã nhận ra ngay một điều, phong cách của cô đã thay đổi, không còn là hình ảnh quen thuộc với những kiểu trang điểm nhẹ nhàng, trong trẻo như trước đây, cũng không phải phong cách sắc sảo thường thấy trên thảm đỏ. Lần này, cô xuất hiện với một hình tượng cân bằng giữa hai yếu tố, dịu dàng, trưởng thành, chính sự, ở giữa ấy lại tạo nên sức hút đặc biệt. Trang phục đơn giản nhưng cuốn hút. Trong buổi livestream, Triệu Lệ Dĩnh chọn một bộ trang phục khá tối giản, một chiếc áo với tông màu trung tính, thiết kế gọn gàng, không quá cầu kỳ nhưng lại tôn lên vóc dáng thanh mảnh của cô. Không có quá nhiều phụ kiện, không có chi tiết rườm rà, nhưng chính sự tối giản ấy lại khiến người xem tập trung hoàn toàn vào khuôn mặt, biểu cảm và thần thái. Nhiều fan bình luận ngay trong livestream, không cần cầu kỳ mà vẫn đẹp như vậy. Kiểu tóc và trang điểm, điểm nhấn tạo nên cơn sốt. Nếu trang phục là phần nền, thì kiểu tóc và cách trang điểm chính là điểm nhấn. Mái tóc của Triệu Lệ Dĩnh lần này được tạo kiểu tự nhiên hơn so với trước, không quá cầu kỳ, nhưng lại có độ bồng nhẹ, tạo cảm giác mềm mại. Trang điểm cũng thay đổi rõ rệt, ánh mắt sâu hơn, màu son trầm hơn, tổng thể sắc nét hơn nhưng không quá đậm. Chính sự thay đổi này khiến nhiều người nhận ra rằng cô đang bước sang một hình tượng mới. Phản ứng ngay lập tức của người xem ngay khi livestream bắt đầu, phần bình luận gần như nổ tung. Hàng loạt tin nhắn xuất hiện liên tục, đẹp quá, phong cách này hợp với cô ấy hơn, không nhận ra luôn. Trên Weibo, nhiều người dùng nhanh chóng cắt lại những khoảnh khắc đẹp nhất và đăng lại. Chỉ trong vòng chưa đầy 1 giờ, các đoạn clip ngắn đã lan truyền rộng rãi. Thực ra, Triệu Lệ Dĩnh không phải lần đầu thay đổi hình tượng, nhưng lần này, sự thay đổi mang tính tinh tế hơn là gây sốc. Không phải kiểu thay đổi đột ngột khiến người ta bất ngờ, mà là kiểu thay đổi khiến người ta nhận ra dần dần cô ấy đã khác rồi. Đó là sự chuyển mình từ hình ảnh trẻ trung sang hình ảnh trưởng thành hơn, và điều quan trọng là sự thay đổi này vẫn giữ được nét đặc trưng của cô. Một buổi livestream nhưng giống như một dấu mốc. Đối với nhiều nghệ sĩ, livestream chỉ là hoạt động giao lưu với fan, nhưng đối với Triệu Lệ Dĩnh, buổi livestream tối nay lại giống như một dấu mốc nhỏ, một khoảnh khắc đánh dấu sự thay đổi hình tượng, sự trưởng thành trong phong cách và có thể là cả định hướng mới trong sự nghiệp. Khi vẻ đẹp không chỉ đến từ ngoại hình, điều khiến nhiều người bàn luận không chỉ là việc cô đẹp, mà là cách cô thể hiện bản thân, không cố gắng quá mức, không tạo cảm giác gượng gạo, chỉ đơn giản là ngồi trước máy quay, trò chuyện, thỉnh thoảng mỉm cười. Nhưng chính sự tự nhiên ấy lại khiến người xem cảm thấy dễ chịu, một cảm giác rất khác so với trước đây. Nếu so với những lần xuất hiện trước, buổi livestream lần này mang lại cảm giác rất khác, ít diễn hơn, nhiều hơn, ít cố gắng gây ấn tượng, nhưng lại khiến người ta nhớ lâu hơn. Buổi livestream tối nay không có sự kiện lớn, không có kịch bản phức tạp, nhưng chính sự giản dị ấy lại tạo nên một cơn sốt. Và trong cơn sốt ấy, người ta không chỉ nhìn thấy một Triệu Lệ Dĩnh xinh đẹp, mà còn thấy một phiên bản trưởng thành hơn của cô. Nếu ở phần trước, sự thay đổi của Triệu Lệ Dĩnh chỉ được cảm nhận bằng trực giác, thì khi nhìn kỹ hơn vào trang phục và phong cách, người ta mới nhận ra đây không phải là một lựa chọn ngẫu nhiên, mà là một hình tượng được tính toán rất kỹ. Váy trắng không còn là sự ngây thơ, mà là sự tinh tế. Màu trắng trong thời trang vốn mang nhiều ý nghĩa. Trước đây, khi Triệu Lệ Dĩnh diện màu trắng, khán giả thường liên tưởng đến sự trong trẻo, nét dịu dàng, hình ảnh nữ chính thanh thuần. Điều này từng gắn liền với các vai diễn của cô trong Sam Sam Cam hay The Journey of Flower. Nhưng chiếc váy trắng trong buổi livestream lần này lại mang một sắc thái hoàn toàn khác. Không còn cảm giác ngây thơ, thay vào đó là sự tối giản, sự trưởng thành và một chút lạnh lùng nhẹ. Thiết kế váy càng đơn giản càng khó. Chiếc váy có form dáng gọn gàng, không quá bó sát, không quá xòe rộng, những đường cắt được xử lý rất tinh tế. Phần cổ mở vừa phải, vai được định hình rõ, thân váy rơi nhẹ theo chiều cơ thể, không có chi tiết thưa, không có họa tiết nổi bật, nhưng chính vì vậy, nó đặt toàn bộ áp lực lên người mặc. Một bộ váy như vậy chỉ thực sự đẹp khi người mặc có thần thái, khí chất, sự tự tin, và Triệu Lệ Dĩnh đã làm được điều đó. Chất liệu, yếu tố tạo nên độ sang. Một điểm khiến chiếc váy trở nên khác biệt là chất liệu. Dưới ánh đèn livestream, bề mặt vải phản chiếu ánh sáng rất nhẹ, không lấp lánh quá mức, chỉ đủ để tạo cảm giác mềm mại, cao cấp, có chiều sâu. Đây là kiểu chất liệu thường thấy trong thời trang hiện đại, nơi sự tinh tế quan trọng hơn sự phô trương. Make up, sự thay đổi nằm ở chi tiết nhỏ. Nếu chỉ nhìn lướt qua, nhiều người có thể nghĩ rằng make up của Triệu Lệ Dĩnh không thay đổi nhiều, nhưng thực tế, sự khác biệt nằm ở những chi tiết rất nhỏ.
lớp nền, mỏng nhưng hoàn hảo. Lớp nền lần này được xử lý theo phong cách tự nhiên, không quá lì, không quá bóng, tạo cảm giác làn da mịn sáng nhưng vẫn thật. Điều này rất quan trọng trong livestream, nơi camera có thể phóng đại mọi khuyết điểm. Đôi mắt, điểm thay đổi rõ ràng nhất. Nếu trước đây, ánh mắt của Triệu Lệ Dĩnh thường được trang điểm theo kiểu nhẹ nhàng, trong trẻo, thì lần này, đôi mắt trở nên sâu hơn, cách đánh mắt tập trung vào, đường eyeliner rõ hơn, tông màu trầm hơn, độ chuyển màu tinh tế hơn. Kết quả là ánh nhìn của cô có chiều sâu hơn rất nhiều, không còn chỉ là dễ thương, mà mang một cảm giác trưởng thành, có phần suy tư. Màu son, sự lựa chọn có chủ đích. Son môi là một trong những yếu tố thay đổi rõ nhất, không phải màu hồng sáng như trước, cũng không phải đỏ rực, mà là một tông trầm nhẹ, thiên về nút pha ấm. Màu son này giúp tổng thể gương mặt trở nên thanh lịch dịu dàng nhưng vẫn có điểm nhấn. Kiểu tóc ngắn bước chuyển lớn trong hình tượng. Nếu phải chọn một yếu tố tạo ra cú sốc thị giác lớn nhất, thì đó chính là kiểu tóc. Tóc ngắn, lựa chọn không dễ. Trong nhiều năm, Triệu Lệ Dĩnh gắn liền với mái tóc dài. Đó là hình ảnh quen thuộc với khán giả, nhưng tóc ngắn lại là một câu chuyện khác. Nó đòi hỏi gương mặt rõ nét, đường nét hài hòa và sự tự tin rất lớn, không phải ai cũng phù hợp. Kiểu tóc lần này, mềm mại nhưng dứt khoát. Mái tóc được cắt ngắn vừa phải, không quá cá tính, không quá phá cách, nhưng có độ bồng nhẹ, ôm lấy khuôn mặt. Điểm đặc biệt là phần đuôi tóc hơi cụp, mái được xử lý tự nhiên, không quá styling, tất cả tạo nên cảm giác rất đời. Vì sao tóc ngắn lại quan trọng? Trong thời trang và hình ảnh cá nhân, tóc không chỉ là kiểu dáng, nó là một tuyên bố. Tóc dài thường gắn với sự nữ tính truyền thống, tóc ngắn lại gợi đến sự độc lập, sự thay đổi và đôi khi là một giai đoạn mới trong cuộc sống. Vì vậy, việc Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện với tóc ngắn trong livestream không chỉ là thay đổi ngoại hình mà còn giống như một dấu hiệu của sự chuyển mình. Tổng thể, một hình tượng được tính toán mềm mại khi kết hợp lại váy trắng tối giản, make up tinh tế, tóc ngắn hiện đại, ta có một hình tượng rất đặc biệt, không quá nổi bật theo kiểu gây sốc, nhưng lại khiến người ta nhìn lâu hơn. Đó là kiểu hình tượng không cố gắng gây ấn tượng nhưng vẫn để lại ấn tượng. Vì sao phong cách này khiến cộng đồng mạng rung chuyển? Câu trả lời nằm ở một điều rất đơn giản. Triệu Lệ Dĩnh đã thay đổi, nhưng không đánh mất chính mình. Cô vẫn là cô, chỉ là phiên bản trưởng thành hơn. Ngay sau khi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện với phong cách mới trong livestream, điều xảy ra không chỉ là vài lời khen, mà là một làn sóng. Trên Weibo, những hình ảnh cắt từ livestream bắt đầu lan truyền với tốc độ rất nhanh. Tốc độ lan truyền, từ vài clip đến hàng triệu lượt xem. Ban đầu, chỉ là những đoạn video ngắn, một góc quay khi cô cười, một khoảnh khắc chỉnh tóc, một ánh nhìn rất nhẹ, nhưng chỉ trong thời gian ngắn, những clip này được chia sẻ lại hàng loạt. Hiện tượng này không phải là mới, trước đó, chỉ cần một phát ngôn hay hành động của cô cũng có thể tạo ra hàng trăm triệu lượt đọc trên Weibo, nhưng lần này khác, không phải vì tranh cãi, mà vì vẻ đẹp và sự thay đổi. Những từ khóa hot search xuất hiện theo cách hoạt động của Weibo. Khi một chủ đề trở nên phổ biến, nó sẽ nhanh chóng leo lên bảng tìm kiếm. Những từ khóa dạng như Triệu Lệ Dĩnh tóc ngắn, Triệu Lệ Dĩnh váy trắng livestream, phong cách mới Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu xuất hiện dày đặc. Đây là kiểu hot search tự nhiên, không cần scandal vẫn bùng nổ. Bình luận của fan, từ bất ngờ đến tự hào, phần bình luận dưới các bài đăng gần như không ngừng tăng. Một số bình luận tiêu biểu, mang tính tổng hợp, đây có phải Triệu Lệ Dĩnh không? Khí chất khác hẳn, tóc ngắn mà vẫn đẹp như vậy là đỉnh thật sự, không cần make up đậm mà vẫn cuốn hút, cô ấy đang bước sang một giai đoạn mới rồi. Điều thú vị là lần này, phản ứng gần như nghiêng về tích cực, khác với nhiều lần trước khi cô vướng tranh cãi, nơi ý kiến thường chia hai chiều rất rõ rệt. Sự khác biệt của cơn sốt lần này, trong quá khứ, Triệu Lệ Dĩnh từng khiến mạng xã hội bùng nổ vì phát ngôn gây tranh cãi, tin đồn tình cảm, phản ứng mạnh mẽ với dư luận. Những sự kiện đó có thể thu hút hàng trăm triệu lượt đọc. Nhưng lần này, sự bùng nổ đến từ một điều rất khác, hình ảnh đẹp và sự thay đổi tinh tế. Đây là kiểu viral, bền hơn, không ồn ào, nhưng lan rất sâu, một đoạn cảm xúc. Nếu Phùng Thiệu Phong xem livestream này, anh sẽ nghĩ gì? Giữa tất cả những lời khen, những lượt chia sẻ, những bảng xếp hạng tìm kiếm, có lẽ sẽ có một người không cần nhìn vào hot search, không cần đọc bình luận, chỉ cần nhìn một lần là đủ hiểu, đó là Phùng Thiệu Phong. Một khoảnh khắc rất riêng, hãy tưởng tượng một buổi tối yên tĩnh, không có ánh đèn sân khấu, không có tiếng ồn của mạng xã hội, chỉ là một chiếc điện thoại và một buổi livestream. Khi hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trên màn hình, có lẽ điều đầu tiên anh nhận ra không phải là chiếc váy trắng, cũng không phải mái tóc ngắn, mà là cô đã khác rồi. Sự thay đổi mà người ngoài nhìn thấy và người trong cảm nhận. Người ngoài nhìn thấy phong cách mới, hình ảnh mới, thần thái mới, nhưng người từng đi cùng cô qua một chặng đường dài sẽ thấy nhiều hơn thế. Họ sẽ nhận ra sự trưởng thành, sự bình tĩnh hơn trong ánh mắt và một khoảng cách không còn có thể quay lại như trước. Một cảm xúc khó gọi tên, có những cảm xúc không phải là tiếc nuối, cũng không hẳn là vui, mà là một trạng thái rất lặng khi nhìn thấy người từng quen thuộc thay đổi.
người ta thường sẽ nghĩ cô ấy đang sống tốt và đôi khi, chỉ cần vậy thôi, cũng đủ. Vì sao khoảnh khắc này khiến người ta suy nghĩ, câu chuyện không chỉ là một buổi livestream, mà là một hành trình, từ quá khứ đến hiện tại, từ những điều đã qua đến những gì đang diễn ra, và trong hành trình ấy, mỗi người đều thay đổi, Triệu Lệ Dĩnh thay đổi, Phùng Thiệu Phong cũng vậy, chỉ là theo những cách khác nhau. Buổi livestream tối nay không chỉ tạo ra một cơn sốt, nó còn khiến người ta nhận ra một điều, có những sự thay đổi không cần ồn ào, nhưng vẫn đủ để cả thế giới chú ý, và đôi khi, người hiểu rõ nhất sự thay đổi ấy, lại là người không nói gì.